From Hanoi, I've traveled to the south to see a different side of Vietnam, where many more interesting stories lie ahead. Welcome to Vietnam Discovery. In today's episode, we'll be taking you around Đồng Tháp in Long An province. Now, Đồng Tháp is full of a network of canals going throughout the area that it's impossible to get around by motorbike and car. So as a result, everyone drives around in these boats, much like this. Now, the use of boats is so much that every family has from 1 to 3 boats of their own. Now that's much like a car or a family car or minivan in the US, or perhaps motorbikes in the cities in Saigon and Hanoi. Let's keep going and see what this place has to offer. Đồng Tháp is a wetland of nearly 700,000 hectares and is part of Vietnam's Mekong Delta. It stretches through 3 provinces, Long An, Tiên Giang, and Đồng Tháp, but half of it is in Long An. Melaleuca, commonly known as cajeput trees, were common here, and entire forests were once found both inland and along riverbanks. But nowadays, there are no longer any natural cajeput forests. Now we've come here to visit a very special man named Mr. Ba Bé. He's the first person in Đồng Tháp to protect an area of forest. Rồi con chào bác Ba. Chào con. Dạ, bác có cho con xem cái rừng tràm của bác. Được, để bác sẽ hướng dẫn cho con đi xem cái khu rừng tràm này cô bác. Dạ, dạ. Mời con. Cảm ơn. Mr. Ba Bé's facility is in Mok Hoa district in Long An province. Now, this area is special because it's the biggest herbal garden in southern Vietnam. And not only that, but it's the only place in Vietnam where the cajeput tree, which is a special herbal plant, grows wild in Vietnam. The area of the forest here is 800 hectares in size. Almost all of the plants growing inside it are used for medicinal purposes. Chú ơi, hồi xưa ai khám phá được cái cây tràm này? Cây tràm ở Việt Nam á, thì nó có mọc ở nhiều nơi, nhưng mà chỉ có cái vùng Đồng Tháp 10 này mới có cái cây tràm gió. Và cho đến giờ này nếu hỏi câu đó thì cũng phải trả lời một cái câu là ngày xưa thôi, chứ không biết ai là người đầu tiên khám phá ra cây này. Tất nhiên về lịch sử mà về thực vật để lại đó, thì người ta cho rằng là ngày xưa là do cái nhóm những cái đoàn thám hiểm của thuyền trưởng Cốt đã sang châu Á này, và người ta đã mang theo những cái cây tràm để họ sảm thuyền, và hạt nó trôi dạt ở từ Indo, Mã Lai và Việt Nam. Chú có cho con xem cái cây tràm này được không chú? Được. Ngay giờ này thì chúng ta có thể bơi thuyền ghé vào trong rừng để mà chú dẫn con lên đi xem cái cây tràm trong rừng. Mình lội bộ lên, con sẽ ghé vào đây. Riêng cái khu rừng này của bác á, thì có một cái loài tràm này duy nhất. Có một số về cây cỏ khác mà thôi.
Là vì sao? Vì cây tràm này có sức sống rất là mãnh liệt. Nên khi mùa khô, những cây khác có thể bị chết nhưng mà nó không bị chết. Đây là một cái rừng tràm khá là đặc biệt. Việt Nam có 2 cái loài tràm chính. Đó là một loại tràm cừ. Tràm này thì thường mọc ven biển ở các cái vùng duyên hải. Còn cây tràm của chú đang có này đó là cây tràm gió. Cây tràm này thì sở dĩ nó gọi là tràm gió là vì lá của nó nấu ra một loại dầu gọi là dầu gió. Mà đó. loại kia có nấu dầu được? Cái loại kia có dầu nhưng mà dầu thì rất là ít và cái không có tác dụng về y học. Đó. Nên là cái dầu cây này rất là quý. Phương pháp cái dùng để chữa bệnh trúng gió và cái phương pháp trị bệnh là ông cha ta là cạo gió. When I went into the Cajaput forest, it was a bit disgusting at first. I was a bit, because the ground was all mud. But it wasn't really mud. It was like mud with leaves over it. It was something from a freaky movie where the people would walk on the ground and have bugs crawling over their feet. But after a while, it seemed that the peace and the beauty of the Cajaput forest kind of overcame how disgusted I was at the insects. Mr. Rabe says that in November, the entire forest there gets flooded. I would really, really love to take a little boat through that forest and to see what it's like, because it must be very nice. Thì tới mùa á, thì nước tới đâu chú? Tới đây. Tới mùa là nước tới đây. Trời, Cái chỗ mí đen này đó. tới cổ mình ha. Cái trứng đó là nước tới đây nè, đây nè. Bây giờ thì nước nó thấp nhất á hả? Bây giờ thì nước thấp nhất. Còn đến mùa vào bắt đầu từ tháng 10 thì nước sẽ dâng lên, dâng từ lên cho đến cao khoảng 1 mét, 1,5 mét. It's now time to go. I would really like to stay longer in the forest, but I've heard about another very interesting conservation project where they produce herbal medicine from cajaput trees. Their approach to conservation is very different, and I'm going to see what it's like. Chứ có chỉ con cái cách bạn xài cái dầu đó được không? Cái dầu tràm này thì nó rất nhiều công dụng và người ta dùng để chữa những cái bệnh về cảm cúm, và đặc biệt thì đây chú cũng có mang theo đây như là một cái bùa hộ mệnh của chú. Thì khi mình đi trong rừng, đây có cái lọ này, đấy sẽ bôi lên những cái nơi mà có côn trùng cắn, bôi lên những cái vết côn trùng cắn mình, và mình có thể bôi vào mũi để phòng ngừa những cái bệnh về cảm cúm. Mà nếu mình nghẹt mũi thì có thể mình bôi vào tai, ở cái vành tai để chống cái nghẹt mũi. Thì đây coi như là một cái loại thần dược, và khi chú đi rừng thì luôn luôn là mang theo cái lọ này. Nhưng mà hồi xưa họ lấy dầu làm sao? Ngày xưa thì cha ông của Việt Nam đã biết sử dụng cái cây tràm này để làm thuốc đi chữa bệnh. Có nghĩa là bẻ cái lá nó vô, bỏ vào nồi đổ nước vô nấu và mình xông trực tiếp để cho cái hơi dầu nước để nó chữa bệnh. Rồi sau này thì người ta nghĩ ra một cách để lấy dầu để riêng để dành mà không cần phải hái cái lá nữa, thì cha ông chúng ta bỏ vào những cái nồi nấu rượu để chưng cất đó. Mr. Babe has done us a big favor by constructing an oven so that he can show us how cajaput oil used to be extracted. Rồi Nít ơi, mình tới nơi rồi Nít ơi. Nếu làm giỏi gì có thể 1 tiếng xong. If this was midday in the afternoon, I think I'd be dead. Chú coi cho con giúp người ta được không? Được.
I'm glad we're working in the morning, because if this was midday in the afternoon, I think I'd be dead. Now, if I had a job with Mr. Babe, when he used these traditional ovens, I don't think I would need a gym membership. Cái máy hiện đại đó. Hiện đại Rồi, con vợ nó. Con vợ nó. Dạ. Đây. Rồi. Bây giờ mình lắp đất vô là xong, nữa khỏi nó sẽ lên. Lắp đất nữa hả? Này. Rồi, thôi bây giờ mình tạm xong. Chú sẽ dẫn con vào rừng cắt lá. Dạ. Lát nữa lại mình có thể tu bổ nó lại để mình nấu tiếp. Rồi, đi nhé. Bác bà sẽ hướng dẫn cho Nick rất là kỹ, vì đây là nó liên quan đến vấn đề an toàn lao động. Nếu con thao tác không đúng là mình sẽ đứt tay, vì cái lưỡi liềm này nè, con quan sát cái phần này rất là bén. Cái tay mình dày đừng có cắt, mà mình phải bẻ cho nó qua khỏi cái lưỡi liềm. Mình cắt vào đây. Dạ. Khi mà chú có cắt hết cái cây này không hay sao? Không. Mình cắt như vậy thì quá nhiều. Dạ. Muốn để cái rừng nó phát triển, nó tồn tại đó, thì mình chỉ cắt khoảng 30% phần lá của nó có trong rừng. Nếu như mình cắt như vậy thì sau 4 tháng sau nó có thể nó sẽ lên trở lại như thế này. Cũng nhanh ha. Now, Mr. Babe said that 100 kilograms of these leaves makes 300 grams of oil. Now, my goal for the day is to make 300 grams of this oil for Mr. Babe. I wouldn't like to spend an entire day working in this forest. Cutting it was quite difficult, but after a while I got used to it. I was a bit worried about cutting and then catching my stomach. The most important thing I got from today, though, was that Mr. Babe only cuts 30% of the plant. It's really encouraging. He may not be making maximum profit. It's a very sustainable method. Chú sẽ hướng dẫn cho con để đem cái này về cái lò nấu của mình. Mà vì vấn đề môi trường nên chúng ta cũng không thể nào sử dụng những cái dây bằng ni lông. Rồi đấy, để mình dùng những sợi dây này, mình buộc nó. Thấy không? Dạ. Đã từng ứng dụng những cái dây đấy. Đấy. Vậy là cái sợi dây dài. This is what we've cut for the day. Now, an average worker in one day would collect 300 kilograms of these leaves. I feel very all natural and a lot like a farmer right now. I'm barefoot right here, mud on my feet, muddy trousers. I can't imagine how difficult that 5 years was for him and his staff, having hundreds of those ovens dug up in the field and making them every day and then moving them from place to place. I must say it was very difficult. I was very glad to be able to see the workers there using natural materials to tie the leaves together and natural materials to do practically everything that they had to.
So now under this here is water, and we're gonna make a fire under there, make the water steam up, and the oil will come out of the leaves and come out, and we'll have oil go into a little bottle. So let's keep going. We have to fill another barrel right here full of leaves. Rồi lại tiếp tục bỏ lá vô đây. Bỏ lá vô. Rồi mấy lá này hấp dẫn. It took Mr. Babe 5 years to move from the traditional method of extracting the cajeput oil to the modern method. Đó, bước kia ra. Đó, rồi. Đặt xuống. Nông dân. So this feels a bit like how they used to make wine in the ancient days, and they'd step on the grapes like this and then jump. Ok, có đủ rồi chứ chú? Đủ rồi. Dạ. Rồi con bước xuống nha. Rồi con ginh cái này úp đây. Úp lại. Rồi, con để đây này. Rồi. Nè. Con chìm chặt tay nha. Dạ. Rồi úp lên. Rồi qua. Yeah. So the oil is going to come out here, come into this tube, down that water barrel, and into the bottle right there. So anyway, that was the traditional method to get the oil out. Now it should take about an hour to make, and I think it took us about 4 or so. But anyway, we've done it, and after sealing the pipe, we'll come back and see if there's any oil. Quay cảnh này cho đi đốt rồi. Nó lấy cầm củi thì lấy lá chầm. Đốt nha. Bây giờ mình phải chờ gần cả tiếng. Yeah. Do đó mà lúc đó mình sẽ ra ngoài đây ngồi mình nghỉ. Yeah. Để trong lúc quá trình mình chờ đợi. Mr. Babe has had an eventful and very impressive life story. He was once a lecturer at the University of Medicine and Pharmacy in Ho Chi Minh City. Then, in 1983, he left the university in order to manage a state-level project researching and protecting the cajeput forest. Chúng ta phải lao động, phải làm việc thật nhiều, đặc biệt là làm nhiều cái công trình để lại cho cái thế hệ sau. Là vì sao? Vì chúng ta cũng đã hưởng quá nhiều cái công trình mà thế hệ trước để lại cho mình. There's not many people in the world like Mr. Babe. These people who are willing to sacrifice everything that they've ever worked for to protect natural resource or protect the livelihoods. He could have stayed and worked as a professor in the university, but it's amazing to hear that he's chosen this line of work. We've been steaming the leaves for 3 hours now, and so there should be some oil in the bottle. Sau 3 tiếng đồng hồ chúng ta chờ đợi thì giờ này chúng ta sẽ có cái sản phẩm rồi. Rồi bây giờ chú sẽ hướng dẫn cho Nick để mà lấy cái sản phẩm của cái lò thủ công. Mình bích cái lỗ này lại. Đi dầu lên. Thấy không? Ở dưới này là nước hả? Cái này là nước. Mà, đó là dầu. Mà mình có lấy hết chưa? Cái này lấy hết. Nó lấy gần hết rồi đó. Không, mình phải nghiêng nó là như thế này. Mình nghiêng về để nước nó chảy xuống. Mình nhích từ từ. Nhích từ từ cho nước nó chảy xuống, chảy ra.
Rồi, dầu không? Đó. So there you go. 3 hours of work right there in that bottle. Bây giờ thì làm cái này thì con đã thấy rất là khổ sở rồi. Mình sẽ về mình coi cái xưởng sản xuất với cái quy mô công nghiệp hơn. Thôi mình lên xe mình giọt về. Đây là cái nơi mà trưng tinh dầu. After overcoming many hardships, including 18 years without electricity, at last, Mr. Babe has succeeded in constructing a small factory to produce cajeput oil. That his factory just produces 1 to 2 tons of cajeput oil per year. Dầu này thì chú không có bán, mà để đưa vào để làm thuốc, để sản xuất và phục vụ trong nước là chính. Chú có tự làm thuốc ở đây không? Chú làm nghiên cứu thuốc ở đây, nhưng mà sau đó chú chuyển giao cho các xí nghiệp để người ta sản xuất. Chú chỉ làm cái công đoạn nghiên cứu thôi. Now the key to running an operation like this is to take only 30% of what's there and let the forest regrow. If I become someone who tries to manage natural resources, the magic number 30% will be in my mind, in the back of my mind for the rest of my life. Muốn lấy dầu thì sẽ ấn vào đây, bóp vào đây và hứng cái chai ở đây, đó, ấn lại, dầu nó sẽ từ từ nó ra, bóp mạnh lại, đó, dầu nó ra nè, đây nè, đó, dầu nó chảy ra đó. Máy nào bển về bắt thấy dầu chảy ra nè, đó. Chừng nào mà thấy nước nó sắp tràn ra cái chai dầu của mình thì mình buông cái tay ra. Bình thường thì mấy chị phải đứng như cái này. Thì lấy chừng nào hết dầu thôi. Ồ, nó khỏe lắm ha, các bạn. Mùi lắm mà. Đây là buông cái tay bên này. After my week here with Mr. Babe, I must say I'm incredibly impressed by the way he works and the way he earns a living. And I must say that I wish every farmer earned his living the way that Mr. Babe does. I wish they all put sustainability first. For now, I thank you very much, Mr. Babe, for letting me see your amazing project here. And I'll see you next time on Vietnam Discovery.